Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta xem. Nghe bật bớt lên. Rồi mình sẽ cho cái dầu dừa này. Đó, chúng ta sẽ phi tỏi nhé. Mình sẽ cho một nữa cái là cái nước tinh bột nghệ. Đó. Mình sẽ cho cái nước luộc gà vào này. Mình sẽ đun cho cái này nó sôi lên. Rồi. Tiếp theo là mình sẽ cho ớt bột. Đây là ớt khô. Khô này. Sẽ cho ngũ vị hương. Cho một ít bột điều này. Rồi, bạn trộn đều lên nha. Chúng ta sẽ cho muối. Đó. Rồi, mình sẽ cho một ít mì chính nữa. Đường. Đó. Trộn đều lên. Chúng ta sẽ để cái này nó nguội anh em ạ. Nếu mà cho gà vào luôn bây giờ thì gà nó sẽ bị nát. Rồi các bạn nhớ để cho cái sốt này của mình nó nguội nha anh em. Nếu mà để nóng thì khi các anh em cho thịt vào để bóp thì nó sẽ bị là nó sẽ bị là kiểu vỡ thịt, nát thịt ý. Nên tốt nhất anh em phải để nguội nhá. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần thịt mình đã xé vào. Đây chính là cái phần thịt mình đã xé rồi đây. Xé nhỏ lại mấy lần rồi. Chúng ta sẽ cho vào. Cho hết vào nha anh em. Rồi. Và mình sẽ cho cùng với cả lá chanh nha anh em. Đó. Chúng ta trộn đều lên. Nhớ là phải trộn lạnh như này nhá. Nếu mà trộn ướt thì nó sẽ bị nát hết thịt. Đó, mình trộn đều lên. Ở đây mình cho ít lá chanh này, mình sợ hắc. Đó. Cái này thì anh em có thể là ngâm khoảng nửa tiếng nhá. Chúng ta sẽ ủ khoảng nửa tiếng để cho cái thịt này nó sẽ ngấm hết cái sốt này. Hoặc là anh em có thể để qua đêm cũng được.
Mình sẽ đổ cái này ra bát và để sáng hôm sau thì chúng ta sẽ tiến hành là sấy. Đó. Đó. Rồi, sau khi mình để ở đây, mình để khoảng 1 tiếng đồng hồ luôn anh em ạ. Đây này. Cái thịt gà sau khi mình tẩm hết các cái gia vị, cái sốt của mình, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta sẽ sấy thôi. Sấy ở đây thì chúng ta sẽ có 2 cách sấy. Đối với những bạn nào mà không có lò sấy, không có lò nướng thì chúng ta vẫn có thể sấy được. Thứ nhất là anh em có thể sấy thủ công nông nghiệp như ngày xưa là chúng ta sẽ phơi nắng cái này. Đó, mình có thể mang ra phơi nắng. Hoặc là anh em có thể đun một cái chậu nước sôi, sau đó anh em cho cái chảo này lên này. Thì cái sức nóng của nước sôi nó khoảng là 100 độ C, thì nó sẽ làm cho cái chảo này nó nóng lên. Và thì cái này tự khắc nó sẽ khô, để khoảng 1-2 tiếng thì nó sẽ khô. Hoặc là mình có thể phơi nắng các thứ ấy, thì cũng được, nhưng mà sẽ phải phơi mấy ngày. Ở đây thì mình sẽ dùng lò nướng để sấy cho nhanh. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang lò nướng nhá. Rồi, mình sẽ sử dụng cái lò nướng mình mua ở trên Lazada, cái lò nướng Magic Courier, giá rẻ thôi. Mình sẽ nướng ở mức là 100 độ C bằng cái nhiệt độ của nước. Đây. Cái lò này thì nó có lên tới là 250 độ C, nhưng mà chỉ nướng ở 150 độ C thôi anh ạ. Cái mức thấp nhất của cái lò này. Và chúng ta sẽ nướng trong vòng khoảng 1 tiếng đến 2 tiếng nhá. Rồi, ok. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành là vệ sinh cái lò trước. Cái lò này trong này là hơi bẩn. Rồi, sau khi vệ sinh xong thì mình sẽ để khoảng là 200 độ này, gọi là sấy lò luôn, làm ấm lò. Đây, mình sẽ sấy ở cái độ đấy trước để cho lò nó có nhiệt độ với cả để khử khuẩn luôn. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu cho thịt gà sang đây, bắt đầu sấy thôi. Mình sẽ cho hết cả mẻ này nhá. Chỗ này khá nhiều rồi anh em. Rồi, mình sẽ cho bắt đầu tiến hành nướng, sấy anh em. Đây, để như này. Mình để ở mức là 100 độ này, nướng 5 phút. Chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta đảo một lần nhé. Rồi, sau khi mà chúng ta dùng lò nướng qua một chút như này để cho nó cạn bớt cái phần nước, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là xên cái phần thịt gà đấy nhé. Rồi, mình sẽ tiến rồi sẽ đổ phần gà này vào. Đó. Chúng ta sẽ để lúc đầu sẽ to lửa. Rồi, mình xên thêm nửa tiếng nữa là như vậy là mình đã xên gần 1 tiếng rưỡi rồi. Hiện tại mình đã tắt bếp rồi. Rồi, mình để thêm mấy phút nữa để cho nó khô hẳn. Bây giờ chắc chắn là khô rồi anh em ạ. Rồi đây, thành phẩm đây. Sau 5 tiếng đồng hồ đây. Ôi trời ơi, ói cả tay luôn các bạn. Cứ 2 đũa cứ quấy này mỏi tay gần chết. Chỗ này được khoảng gần 1 cân. Bây giờ thì nó cũng nguội rồi. Đó. Đỏ loét này. Cái đỏ này thì nó có hạt điều, ớt và cả cái bột nghệ nữa. Màu vàng này là màu vàng bột nghệ. Đó. Sợi khô này. Ăn thử nhá.
Ngon, ăn giống kiểu ruốc. Ở đây ớt thì mình cho hạn chế đấy, nhưng không cay như ở cái gói mà mình mua thành phẩm đâu. Đó, làm mất công, ăn ngon. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip. Nếu video hay và nghĩa, các bạn đừng like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những trải nghiệm các món ăn khác.